Có hàng trăm lý do để bạn muốn đi du lịch. Công việc nhàm chán, thất tình, muốn tìm hiểu thế giới. Bạn muốn xách ba lô và đi ngay. Nhưng đi đâu, đi ra sao, chi phí thế nào? KKD, website cung cấp dịch vụ du lịch tự túc lớn nhất châu Á sẽ giúp bạn. Vào kkd.com, chọn điểm đến, chọn lịch trình yêu thích, chọn ngày và gói dịch vụ để biết giá. Đặt chỗ và thanh toán online dễ dàng. Nhận được vé điện tử trong 48 giờ. Lưu vé điện tử, QR code trong điện thoại. Vậy là lên đường thôi. Vé tàu xe ư? Chuyện nhỏ, không phải xếp hàng, còn rẻ hơn mua tại chỗ. Di chuyển theo cách bạn muốn. KKD độc quyền các hành trình cho thuê xe hoặc ghép xe cùng đi. KKD cung cấp các trải nghiệm bản địa độc đáo. Vé tham quan luôn rẻ hơn 10-30% tại KKD. SIM 4G ở nước ngoài cũng có thể mua trước dễ dàng. Mỗi hành trình là một câu chuyện. Sắp tới bạn sẽ đi đâu? Vào kkd.com để thỏa sức lựa chọn. Khoan, chưa hết, cần thông tin du lịch tìm ngay blog KKD Việt Nam hoặc fanpage KKD Việt Nam. Nhớ nha, du lịch tự túc, book KKD.